Ý nghĩa của lòng hiếu thảo trong lời Phật dạy. Hiếu thảo là một trong những giá trị cốt lõi mà Đức Phật luôn nhấn mạnh trong các bài giảng của mình. Lòng hiếu thảo không chỉ là nghĩa vụ mà còn là biểu hiện của đạo đức, lòng từ bi và trí tuệ trong mỗi con người. Phật dạy rằng một người không hiếu kính cha mẹ thì khó có thể thực hành trọn vẹn các phẩm hạnh khác. Thứ nhất, cha mẹ người mang đến ân đức lớn lao nhất. Phật dạy, có hai người mà ta không thể báo đáp hết ân nghĩa, đó là cha và mẹ. Cha mẹ là người mang đến sự sống, nuôi dưỡng và hy sinh cả đời vì con cái. Ân đức của cha mẹ được ví như trời cao, biển rộng, khó mà đong đếm. Đặc biệt, cha mẹ là người bảo vệ, hướng dẫn ta trong những năm tháng đầu đời khi ta còn chưa đủ trí tuệ để tự lập. Thứ hai, lòng hiếu thảo là nền tảng của đạo làm người. Phật dạy rằng hiếu thảo chính là căn bản của mọi đạo đức. Nếu một người không biết hiếu kính cha mẹ, họ sẽ khó thực hành lòng từ bi với người khác. Hiếu thảo không chỉ là bổn phận đối với gia đình, mà còn là nền tảng để xây dựng một xã hội tốt đẹp. Người con hiếu thảo là người đang gieo nhân lành, sẽ nhận quả phước báu trong tương lai. Lòng hiếu thảo không chỉ mang lại hạnh phúc cho gia đình mà còn là cách để mỗi người tạo nên nhân quả tốt đẹp cho chính mình. Thứ ba, hiếu thảo là cách báo đáp ân cha mẹ. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, dù có cõng cha mẹ trên vai, chăm sóc suốt cả đời, cũng không thể trả hết công ơn sinh thành, dưỡng dục. Cha mẹ không chỉ cho ta sự sống, mà còn hy sinh tất cả để nuôi dưỡng ta trưởng thành. Những khó khăn, đau khổ cha mẹ gánh chịu không gì có thể đo lường. Vì vậy, báo đáp cha mẹ là trách nhiệm thiêng liêng mà mỗi người con cần thực hiện. Thứ bốn, hiếu thảo vượt trên vật chất. Hiếu thảo không chỉ là cung cấp vật chất mà còn là sự quan tâm về tinh thần. Đức Phật từng dạy rằng, người con hiếu là người biết làm cha mẹ an vui trong hiện tại và hướng cha mẹ đến con đường giải thoát. Con cái không chỉ cần chăm sóc cha mẹ khi họ đau yếu, mà còn phải làm họ cảm thấy được yêu thương, an tâm. Điều quan trọng nhất là giúp cha mẹ buông bỏ những muộn phiền, sống an lạc và hạnh phúc. Thứ năm, nhân quả và lòng hiếu thảo. Phật dạy, những ai hiếu thảo với cha mẹ sẽ nhận được phước báo lớn lao, đời sống thuận lợi, hạnh phúc và an vui. Lòng hiếu thảo không chỉ là trách nhiệm, mà còn là cách gieo nhân lành cho tương lai. Người biết yêu thương cha mẹ sẽ được yêu thương và kính trọng. Ngược lại, bất hiếu với cha mẹ sẽ phải gánh chịu nghiệp báo nặng nề, khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn. Thứ sáu, lòng hiếu thảo trong xã hội hiện đại. Trong thời đại bận rộn ngày nay, lòng hiếu thảo càng trở nên quan trọng. Đức Phật dạy rằng, hãy trân trọng cha mẹ khi họ còn sống, bởi vì không có gì là mãi mãi. Cuộc đời là vô thường, cha mẹ không thể ở bên ta mãi mãi. Vì vậy, mỗi người con cần biết yêu thương, chăm sóc cha mẹ ngay khi còn có cơ hội, thay vì để sự tiếc nuối khi đã quá muộn. Thứ bảy, hiếu thảo là cách truyền thừa giá trị đạo đức. Hiếu thảo không chỉ là một trách nhiệm cá nhân mà còn là một giá trị quan trọng được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Phật dạy rằng, khi con cái hiếu thảo với cha mẹ, đó chính là cách gieo mầm thiện lành cho con cháu đời sau. Con cái nhìn vào cách cha mẹ đối xử với ông bà để học cách yêu thương và hiếu kính. Vì vậy, việc thực hành hiếu thảo không chỉ giữ gìn giá trị đạo đức gia đình mà còn lan tỏa đến toàn xã hội. Thứ 8. Hiếu thảo là một loại thiền định. Đức Phật dạy rằng thực hành hiếu thảo cũng là một cách tu tập. Khi ta chăm sóc cha mẹ bằng tâm từ bi, yêu thương và không mong cầu, đó chính là một dạng thiền định trong hành động. Sự tập trung vào từng việc nhỏ khi phụng dưỡng cha mẹ như chuẩn bị bữa ăn, trò chuyện hay chăm sóc sức khỏe giúp ta nuôi dưỡng tâm hồn, trở nên bình an và vững chãi hơn. Thứ 9. Câu chuyện thực tiễn trong đời sống. Chuyện Tôn Giả Xá Lợi Phất báo hiếu. Khi mẹ của Tôn Giả Xá Lợi Phất không tin vào Phật Pháp, Ngài đã kiên nhẫn giảng giải từng chút một, giúp bà hiểu và buông bỏ những mê lầm, sống đời an vui. Đây là bài học lớn về việc không chỉ yêu thương mà còn hướng cha mẹ đến con đường thiện lành. Chuyện bà mẹ mù và người con bất hiếu. Một câu chuyện trong Phật giáo kể về người con chỉ nhận ra công ơn của mẹ khi bà qua đời, khiến anh sống trong ân hận cả đời. Qua câu chuyện, Phật dạy rằng hiếu thảo cần phải thực hiện ngay khi cha mẹ còn sống, đừng chờ đợi hay trì hoãn. 10. Đối diện với bất đồng trong gia đình. Phật dạy rằng không phải mối quan hệ cha mẹ và con cái nào cũng luôn hòa thuận, nhưng chính những mâu thuẫn là cơ hội để ta thực hành lòng hiếu thảo ở mức cao hơn, buông bỏ cái tôi và hóa giải hiểu lầm. Tha thứ là một dạng cao nhất của hiếu thảo. Khi con cái biết buông bỏ oán trách, gia đình sẽ trở nên hòa hợp và bền chặt. Thứ 11. Chăm sóc cha mẹ trong vô thường. Phật luôn nhắc nhở về tính vô thường trong cuộc sống. Thân thể cha mẹ cũng như thân thể của ta đều chịu sự chi phối của thời gian.
Nếu không trân trọng bây giờ, sẽ có ngày hối tiếc. Khi cha mẹ già yếu, đó là cơ hội để ta báo hiếu và chuộc lại những thiếu sót trong quá khứ. Hãy luôn tâm niệm rằng thời gian bên cha mẹ là hữu hạn, vì vậy cần tận dụng từng giây phút để chăm sóc và yêu thương. Thứ 12. Hiếu thảo vượt lên ranh giới gia đình. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo không chỉ dừng lại ở cha mẹ ruột, mà còn là sự kính trọng với những người lớn tuổi trong cộng đồng, những người thầy đã dạy dỗ ta. Điều này giúp mở rộng ý nghĩa của đạo hiếu, làm cho xã hội trở nên tốt đẹp hơn. Thứ 13. Công hạnh lớn nhất đưa cha mẹ đến giác ngộ. Phật dạy rằng công hạnh báo hiếu lớn nhất không chỉ là chăm sóc cha mẹ trong đời sống vật chất, mà còn là hướng cha mẹ đến con đường giác ngộ, giúp họ sống an vui và giải thoát khỏi khổ đau. Khi bạn tu tập tốt, cha mẹ cũng sẽ được hưởng phước báu. Khi bạn làm việc thiện, hãy hồi hướng công đức ấy đến cha mẹ. Thứ 14. Làm thế nào để thực hành hiếu thảo mỗi ngày? Lắng nghe. Hãy dành thời gian lắng nghe cha mẹ, ngay cả khi đó chỉ là những câu chuyện đời thường. Trân trọng, đừng xem sự có mặt của cha mẹ là điều hiển nhiên. Hãy cảm ơn họ mỗi ngày. Hành động nhỏ, dành thời gian cùng cha mẹ làm việc nhà, trò chuyện, hoặc đơn giản là ở bên họ. Học cách xin lỗi. Khi có mâu thuẫn, hãy chủ động xin lỗi và hàn gắn. Thứ 15. Hiếu thảo gốc rễ để phát triển nhân cách. Phật dạy rằng người con biết hiếu thảo sẽ xây dựng được nhân cách tốt đẹp. Lòng hiếu kính giúp con người trau dồi đức tính khiêm nhường, kiên nhẫn và lòng biết ơn. Người có lòng hiếu thảo sẽ biết trân trọng tất cả mối quan hệ trong đời sống, từ gia đình đến cộng đồng. Hiếu thảo chính là bài học đầu tiên để hình thành những giá trị cao quý trong mỗi con người. Thứ 16. Lòng hiếu thảo trong mọi hoàn cảnh sống. Phật không dạy hiếu thảo chỉ trong những điều kiện thuận lợi. Ngài nhấn mạnh rằng, dù trong hoàn cảnh khó khăn, lòng hiếu thảo vẫn cần được giữ vững. Ví dụ, khi cuộc sống thiếu thốn, vẫn cố gắng chăm sóc cha mẹ bằng sự chân thành, không cần vật chất xa hoa. Khi cha mẹ già yếu, ốm đau, hãy kiên nhẫn chăm sóc mà không than phiền. Thứ 17. Cách Phật báo hiếu với vua cha Tịnh Phạn. Một câu chuyện xúc động trong cuộc đời Đức Phật là khi vua cha Tịnh Phạn lâm bệnh nặng, Đức Phật đã quay về cung, dành thời gian chăm sóc cha, giảng Phật Pháp để vua cha buông bỏ chấp trước và an vui nhập Niết Bàn. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng lòng hiếu thảo không chỉ dừng lại ở việc chăm lo đời sống vật chất, mà còn hướng cha mẹ đến sự giải thoát tinh thần. Thứ 18. Lòng hiếu thảo với cha mẹ đã khuất. Phật dạy rằng, dù cha mẹ đã qua đời, chúng ta vẫn có thể báo hiếu bằng cách làm các việc thiện, hồi hướng công đức cho cha mẹ, thường xuyên tưởng nhớ, biết ơn cha mẹ và sống đời đạo đức để không làm tổn thương danh dự, giá trị mà cha mẹ đã truyền dạy. Hiếu thảo không chỉ trong đời sống này mà còn lan tỏa đến cả những kiếp sống sau. Thứ 19. Hiếu thảo và sự hối tiếc muộn màng. Phật dạy, con người thường không nhận ra giá trị của cha mẹ cho đến khi họ không còn nữa. Nhiều người trong cuộc đời mải mê theo đuổi danh lợi, bỏ quên cha mẹ. Khi họ quay đầu nhìn lại thì cha mẹ đã không còn bên cạnh. Phật khuyên chúng ta hãy biết sống chậm lại, quan tâm và yêu thương cha mẹ ngay bây giờ, đừng chờ đợi đến khi quá muộn. Thứ 20. Lòng hiếu thảo và sự tu tập của người Phật tử. Phật tử thực hành hiếu thảo bằng cách sống đúng theo lời Phật dạy, vì đó là cách gián tiếp làm cha mẹ an tâm và tự hào. Đồng thời, hướng cha mẹ đến những việc thiện, khuyến khích họ học Phật Pháp, tạo công đức cho cả gia đình. Thứ 21. Giá trị của lòng hiếu thảo trong hạnh phúc gia đình. Gia đình có lòng hiếu thảo sẽ trở thành tổ ấm hạnh phúc và bình an. Khi con cái biết yêu thương, kính trọng cha mẹ, không khí gia đình sẽ luôn ấm áp, tạo nên sự gắn kết giữa các thế hệ. Hiếu thảo là sợi dây vô hình kết nối gia đình, làm nền tảng cho một xã hội hòa bình. Thứ 22. Bài học từ thiên nhiên về lòng hiếu thảo. Trong Phật giáo, có nhiều ví dụ về lòng hiếu thảo từ thiên nhiên. Chim oanh vũ luôn nhường thức ăn cho cha mẹ trước. Con hươu nai tìm cách báo động để bảo vệ đàn khỏi nguy hiểm. Những bài học này nhắc nhở rằng lòng hiếu thảo không chỉ là phẩm hạnh của con người mà còn là một bản năng đẹp đẽ trong tự nhiên. Thứ 23. Phật dạy vượt qua khó khăn trong việc hiếu thảo. Đôi khi, việc thực hành lòng hiếu thảo không dễ dàng, nhất là trong những gia đình có mâu thuẫn. Phật dạy, hãy bỏ qua những oán trách, hiểu rằng cha mẹ cũng là con người, có lúc mắc sai lầm. Thực hành lòng từ bi, bao dung và đối xử với cha mẹ bằng sự kiên nhẫn. Thứ 24. Lòng hiếu thảo hạnh phúc trong hiện tại và tương lai. Phật dạy rằng hiếu thảo không chỉ đem lại hạnh phúc cho cha mẹ mà còn cho chính người con. Khi làm tròn bổn phận, tâm ta sẽ thanh thản và nhẹ nhàng hơn.
Đây cũng là cách tạo nhân lành để đời sống sau an vui. Người hiếu thảo, phước báo sẽ theo đến nhiều đời sau. Thứ 25. Hành trình báo hiếu chỉ cần bắt đầu. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo không cần bắt đầu từ những việc lớn lao. Hãy bắt đầu từ những điều đơn giản. Một bữa cơm ngon, một câu chuyện cùng cha mẹ, một lời hỏi thăm hàng ngày. Điều quan trọng nhất không phải là làm gì, mà là làm với tấm lòng chân thành và yêu thương. Thứ 26. Hiếu thảo là cách xây dựng công đức cho con cháu. Phật dạy rằng hành động hiếu thảo không chỉ mang lại phước báo cho bản thân mà còn ảnh hưởng đến thế hệ tương lai. Công đức của lòng hiếu thảo được truyền từ cha mẹ sang con cái, là nguồn phước báo vô tận cho gia đình. Con cái học được từ cha mẹ về lòng hiếu thảo, và khi thực hành, sẽ tiếp tục truyền dạy cho các thế hệ sau, từ đó tạo thành một vòng tuần hoàn của phước báu. Thứ 27. Sự kết nối tâm linh qua lòng hiếu thảo. Phật dạy rằng khi con cái biết hiếu thảo, không chỉ là mối quan hệ vật chất mà còn là sự kết nối về mặt tinh thần. Khi chăm sóc cha mẹ với lòng từ bi, con cái cũng nâng cao sự hiểu biết về vô thường và tình yêu thương vô điều kiện, qua đó giúp tâm hồn thanh thản và giác ngộ hơn. Lòng hiếu thảo là con đường dẫn đến sự giác ngộ của cả cha mẹ và con cái. Thứ 28. Câu chuyện về hiếu thảo trong các bài kinh Phật. Trong kinh Tăng Chi Bộ và kinh Dhammapada, Đức Phật đã giảng về sự hiếu thảo với cha mẹ và người cao tuổi. Trong đó, Ngài chỉ rõ rằng khi người con biết làm theo lời cha mẹ dạy bảo và chăm sóc họ, họ sẽ nhận được sự bình an, hạnh phúc và sự bảo vệ của Pháp. Câu chuyện 4 người con hiếu thảo là một ví dụ điển hình về việc báo đáp công ơn sinh thành và dưỡng dục. Các bài học từ những câu chuyện này là những giáo lý sâu sắc về sự kính trọng và báo hiếu cha mẹ. Thứ 29. Hiếu thảo trong bối cảnh Phật giáo và xã hội. Lòng hiếu thảo không chỉ là đức tính cá nhân mà còn có ý nghĩa xã hội sâu rộng. Trong một xã hội mà tình cảm gia đình và sự kính trọng người lớn tuổi đang dần bị xem nhẹ, Phật dạy rằng việc duy trì và thực hành lòng hiếu thảo là cần thiết để xây dựng một xã hội hòa hợp và đạo đức. Xã hội an bình bắt đầu từ gia đình, và gia đình an bình nhờ vào lòng hiếu thảo. Thông qua việc giáo dục con cái về lòng hiếu thảo, chúng ta không chỉ giúp gia đình trở nên hạnh phúc mà còn tạo ra một cộng đồng khỏe mạnh với những giá trị đạo đức vững chắc. Thứ 30. Lòng hiếu thảo và sự hoàn thiện nhân cách. Phật dạy rằng khi con cái biết báo hiếu cha mẹ, họ đang dần hoàn thiện bản thân về mặt nhân cách. Đức Phật cho rằng con cái phải học cách lắng nghe, tôn trọng và chăm sóc cha mẹ với lòng từ bi. Từ đó họ sẽ có thể đối đãi với tất cả chúng sinh bằng cùng một sự tôn trọng và yêu thương. Con cái hiếu thảo sẽ trở thành người có nhân cách hoàn thiện, biết sống vì người khác. Lòng hiếu thảo giúp chúng ta không chỉ phát triển đức tính kính trọng, mà còn là sự nhận thức rõ ràng về trách nhiệm và vai trò trong xã hội. Thứ 31. Hiếu thảo trong việc chăm sóc cha mẹ khi về già. Phật dạy rằng khi cha mẹ về già, người con cần kiên nhẫn và chăm sóc họ bằng tấm lòng yêu thương vô điều kiện. Lúc này, cha mẹ đã tốn nhiều sức lực trong cuộc đời, và đây là lúc con cái cần thể hiện sự báo hiếu sâu sắc nhất. Phật nói, khi cha mẹ già yếu, chính là lúc con cái thể hiện lòng hiếu thảo một cách trọn vẹn nhất. Việc này không chỉ thể hiện sự chăm sóc vật chất mà còn là sự đồng cảm, chia sẻ những nỗi niềm của cha mẹ trong những năm tháng cuối đời. Thứ 32. Lòng hiếu thảo giúp nuôi dưỡng tâm từ bi. Phật dạy rằng khi ta thực hành hiếu thảo, sẽ nuôi dưỡng được lòng từ bi, không chỉ đối với cha mẹ mà còn với tất cả chúng sinh. Khi bạn đối xử với cha mẹ bằng sự yêu thương, bạn cũng học cách yêu thương và giúp đỡ những người khác trong xã hội. Một người con biết hiếu thảo sẽ không phân biệt, mà sẽ yêu thương tất cả chúng sinh. Thứ 33. Hiếu thảo và sức mạnh của lòng tha thứ. Một khía cạnh quan trọng trong lòng hiếu thảo là khả năng tha thứ. Phật dạy rằng, khi cha mẹ hay con cái có những sai lầm, lòng tha thứ chính là cách báo hiếu tốt nhất. Khi chúng ta tha thứ cho cha mẹ hoặc những người thân, chúng ta không chỉ giúp họ nhẹ lòng mà cũng làm cho tâm mình trở nên thanh thản, tự tại. Lòng tha thứ là một phần không thể thiếu trong sự thực hành hiếu thảo. Thứ 34. Lòng hiếu thảo và cuộc sống bình an nội tâm. Khi bạn thực hành lòng hiếu thảo, tâm bạn sẽ trở nên bình an, nhẹ nhàng. Vì khi báo hiếu cha mẹ, bạn không chỉ giúp họ an lạc mà chính bản thân mình cũng đạt được sự thanh thản trong lòng. Hiếu thảo không chỉ mang đến hạnh phúc cho người khác mà còn cho chính mình. Thứ 35. Phật dạy về hiếu thảo trong mọi tình huống sống. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo không chỉ thể hiện qua hành động lớn mà còn qua những việc làm nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày. Tình yêu thương và sự quan tâm dành cho cha mẹ có thể được thể hiện qua những cử chỉ giản đơn như chăm sóc họ khi ốm, dọn dẹp nhà cửa, hay chỉ đơn giản là ngồi bên cha mẹ trò chuyện mỗi ngày.
Thứ 36. Hiếu thảo là sự trả ơn bằng hành động, không chỉ lời nói. Phật dạy rằng, lòng hiếu thảo không phải chỉ thể hiện qua lời nói mà còn qua hành động. Dù chúng ta có nói bao nhiêu lời yêu thương, nhưng nếu không thực sự chăm sóc cha mẹ, không làm những việc cụ thể cho họ, thì tình yêu đó sẽ không có giá trị. Công ơn cha mẹ là vô biên, nhưng chỉ có hành động thiết thực mới là cách báo đáp xứng đáng nhất. Hành động hiếu thảo chính là việc thể hiện lòng biết ơn qua những cử chỉ nhỏ như giúp đỡ, chia sẻ, chăm sóc cha mẹ mỗi ngày. Thứ 37. Hiếu thảo và sự hy sinh. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo đôi khi đòi hỏi sự hy sinh. Đây là sự hy sinh về thời gian, công sức và cả những điều mà bản thân có thể muốn nhưng không thể có vì đã ưu tiên cha mẹ. Hy sinh trong sự hiếu thảo là biểu hiện của lòng yêu thương không tính toán, không mong cầu điều gì. Người con hiếu thảo sẽ không ngần ngại hy sinh bản thân vì lợi ích của cha mẹ. Đây là bài học về việc buông bỏ cái tôi và coi việc chăm sóc cha mẹ là trách nhiệm và niềm vinh dự. Thứ 38. Lòng hiếu thảo mang lại hạnh phúc chân thực. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo không chỉ mang lại phước báu cho cha mẹ mà còn cho chính bản thân người con. Khi có cái thực hành hiếu thảo, họ sẽ cảm nhận được sự bình an và hạnh phúc, bởi vì họ đã làm tròn trách nhiệm của mình và sống đúng với lương tâm. Khi con cái hiếu thảo, cả cha mẹ và con cái đều nhận được sự bình an, hạnh phúc trong hiện tại và tương lai. Hiếu thảo là con đường dẫn đến hạnh phúc nội tâm, không phải chỉ là sự trao đổi vật chất. Thứ 39. Hiếu thảo là biểu hiện của trí tuệ và sự hiểu biết. Một người con biết hiếu thảo là người đã thực sự hiểu được giá trị của tình yêu thương và sự hy sinh của cha mẹ. Phật dạy rằng trí tuệ không chỉ là kiến thức hay lý thuyết mà còn là sự thấu hiểu cuộc sống, thấu hiểu công ơn cha mẹ và biết làm sao để đền đáp. Trí tuệ của một người con là khi họ biết chăm sóc cha mẹ không phải vì nghĩa vụ mà vì tình thương sâu sắc. Hiếu thảo thể hiện sự trưởng thành về mặt tinh thần và trí tuệ, khi con cái biết phân biệt đâu là điều quan trọng nhất trong cuộc sống. Thứ 40. Hiếu thảo và sự tôn trọng sự sống. Phật dạy rằng mọi hành động báo hiếu cần được thực hiện trong tinh thần tôn trọng sự sống. Chăm sóc cha mẹ không chỉ là việc cung cấp vật chất mà còn là tạo ra một môi trường sống an lành và trân trọng sự sống của họ. Cha mẹ đã cho ta sự sống, do đó ta cần tôn trọng và bảo vệ sự sống của cha mẹ trong suốt cuộc đời họ. Hiếu thảo không chỉ là hành động chăm sóc thể chất mà còn là sự giúp đỡ về mặt tinh thần, tạo ra không gian yên bình và hạnh phúc cho cha mẹ. Thứ 41. Hiếu thảo trong việc giáo dục con cái. Lòng hiếu thảo không chỉ thể hiện qua việc chăm sóc cha mẹ mà còn được truyền dạy cho con cái. Phật dạy rằng, người con hiếu thảo cũng sẽ là người cha, người mẹ hiếu thảo trong tương lai và họ sẽ truyền lại những giá trị đạo đức này cho thế hệ sau. Người con hiếu thảo sẽ giáo dục con cái họ biết trân trọng cha mẹ và hiếu kính tổ tiên. Cách cha mẹ đối xử với ông bà sẽ hình thành thói quen và nhân cách cho con cái. Việc này giúp duy trì truyền thống hiếu thảo qua các thế hệ. Thứ 42. Hiếu thảo trong sự giao tiếp hàng ngày. Phật dạy rằng hiếu thảo không chỉ là những hành động lớn lao mà còn thể hiện trong những cuộc giao tiếp hàng ngày. Đơn giản như việc trò chuyện, lắng nghe và chia sẻ với cha mẹ những suy nghĩ và cảm xúc của mình cũng là một biểu hiện của lòng hiếu thảo. Mỗi câu nói, mỗi cử chỉ đều là cách để bày tỏ sự kính trọng và yêu thương đối với cha mẹ. Những lời nói nhẹ nhàng, ân cần và sự quan tâm mỗi ngày cũng là những hành động hiếu thảo đầy ý nghĩa. Thứ 43. Hiếu thảo và sự chấp nhận khuyết điểm của cha mẹ. Trong đời sống, cha mẹ không phải lúc nào cũng hoàn hảo. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo còn thể hiện ở việc chấp nhận và yêu thương cha mẹ dù họ có những thiếu sót, sai lầm hay khó khăn. Cha mẹ có thể không hoàn hảo, nhưng tình yêu của con cái dành cho họ là vô điều kiện. Hiếu thảo là sự biết ơn và yêu thương cha mẹ dù họ có hoàn cảnh hay đặc điểm như thế nào. Thứ 44. Hiếu thảo là một phần của con đường giải thoát. Trong Phật giáo, giải thoát không chỉ là sự thoát khỏi khổ đau, mà còn là sự thanh thản trong tâm hồn. Phật dạy rằng, khi con cái thực hành hiếu thảo, họ cũng đang thực hành từ bi, trí tuệ và phát triển tâm hồn. Đây chính là một phần của con đường dẫn đến giải thoát. Hiếu thảo là con đường dẫn đến sự giác ngộ, vì nó nuôi dưỡng lòng từ bi và giúp tâm hồn trở nên thanh tịnh. Thông qua việc báo hiếu, chúng ta không chỉ giúp cha mẹ an vui mà còn giúp bản thân giải thoát khỏi mọi ràng buộc, khổ đau. Thứ 45. Hiếu thảo trong những khó khăn và thử thách. Phật dạy rằng lòng hiếu thảo không chỉ thể hiện trong những lúc dễ dàng mà còn trong những hoàn cảnh khó khăn. Dù khi cha mẹ ốm đau, gia đình gặp khó khăn, lòng hiếu thảo vẫn phải vững vàng, kiên trì và yêu thương. Hiếu thảo thực sự thể hiện rõ nhất trong những lúc khó khăn, khi ta không chỉ chăm sóc cha mẹ bằng vật chất mà còn bằng tinh thần.
Lòng kiên nhẫn và sự đồng cảm trong những lúc thử thách là biểu hiện cao đẹp của lòng hiếu thảo. Cuối cùng, lòng hiếu thảo không chỉ là một đức tính đạo đức mà còn là một con đường tu tập sâu sắc trong Phật giáo. Hiếu thảo là việc làm trọn vẹn trách nhiệm đối với cha mẹ, thể hiện tình yêu thương, sự kính trọng và lòng biết ơn, và đồng thời giúp chúng ta hoàn thiện bản thân trên con đường giác ngộ. Qua những lời dạy của Phật, chúng ta nhận thấy rằng thực hành lòng hiếu thảo không chỉ mang lại phước báo cho cha mẹ, mà còn là con đường để xây dựng hạnh phúc, sự bình an và sự trưởng thành trong tâm hồn.